Giới thiệu các bác một cái cần mà anh Hoàng LK mới ra mắt mà hết hàng liên tục các bác nhé. Đây là cái cần ở LK tiểu học các bác ạ, với cái chiều dài 1m35, với chiều dài là 1m35, độ cứng L phù hợp cho các bác câu đa năng, hiểu không? Chuyên câu cho anh em câu lua, câu cảm giác rất là phê pha, các bác thể câu ngâm, câu lăng xê đều được. Với cái thiết kế khá là đẹp các anh nhé. Cần sẽ bằng sợi thủy tinh các bác, sợi thủy tinh. Các cái tay cầm thì có mút xốp, cầm rất là chắc tay, rất là mịn nhé. Có các mút xốp đấy, cầm cho anh em bị đổ mồ hôi tay, các thứ cầm không bị mỏi tay các bác ạ. Thiết kế phần chuôi này sẽ là mút xốp cho các bác cầm không bị trơn trượt các thứ, cầm rất là ôm tay, đầm tay nhá. Đấy, rất là đẹp các bác. Với mức giá FC được cực kỳ hạt rẻ, bác nào quan tâm có thể tham khảo ngay nhé.